Vào đầu thập niên 2020, tại thành phố Hồ Chí Minh, Minh là một người đàn ông 32 tuổi đang trên đỉnh cao sự nghiệp trong lĩnh vực bất động sản. Với vẻ ngoài lạnh lùng và sự thành công đáng ngưỡng mộ, Minh trở thành hình mẫu lý tưởng của rất nhiều người. Tuy nhiên, trong mắt Mai, một cô gái 28 tuổi dịu dàng và tình cảm, Minh lại là người yêu lý tưởng nhưng cũng đầy kiêu ngạo. Cả hai đã trải qua 3 năm yêu đương đầy lãng mạn. Tuy nhiên, với Minh, sự nghiệp luôn được đặt lên hàng đầu. Anh không bao giờ có thời gian dành cho Mai, đặc biệt là khi cô cần sự quan tâm và sự an ủi từ anh nhất. Mai, trong khi vẫn yêu Minh say đắm, dần dần cảm nhận được sự xa cách và lạnh nhạt từ anh. Những cuộc gọi không được trả lời, những cuộc gặp gỡ trở nên thưa thớt. Và Mai cảm thấy cô đơn ngay cả khi Minh ở ngay bên cạnh. Đến một ngày, sau một cuộc cãi vã lớn về sự thiếu quan tâm của Minh, Mai quyết định rời bỏ anh. Quyết định này không dễ dàng, nhưng Mai hiểu rằng mình xứng đáng có được một tình yêu trọn vẹn. Không phải là những lời hứa suông. Có vẻ như Minh đã quên đi những điều quan trọng trong cuộc sống. Tuy nhiên, sự thay đổi trong cuộc sống của cả hai sẽ không chỉ đến từ sự nghiệp mà còn từ những mối quan hệ mà Minh đã bỏ lỡ. Minh là một doanh nhân trẻ đầy tham vọng, luôn đặt sự nghiệp lên hàng đầu và coi đó là tất cả trong cuộc sống. Anh tự hào về thành công trong ngành bất động sản, với những bước đi vững chắc và một tương lai đầy hứa hẹn. Tuy nhiên, trong suốt những năm tháng bên Mai, người yêu lâu năm của mình không bao giờ thật sự chú ý đến cảm xúc của cô. Mai, một người phụ nữ dịu dàng và tận tâm, luôn yêu Minh bằng cả trái tim. Nhưng sự lạnh lùng và kiêu ngạo của Minh khiến cô cảm thấy cô đơn và bị bỏ rơi. Dù yêu anh rất nhiều, Mai không thể chấp nhận việc Minh luôn xem công việc và sự nghiệp là ưu tiên duy nhất trong cuộc sống. Mỗi khi cô cần anh, Minh đều bận rộn với những dự án và kế hoạch kinh doanh. Một ngày, sau một cuộc cãi vã gay gắt, Minh nói với Mai rằng cô không thể hiểu được những khó khăn mà anh đang phải đối mặt trong công việc. Cảm thấy bị tổn thương và không còn đủ sức chịu đựng, Mai quyết định rời khỏi thành phố, quay về quê hương để bắt đầu lại cuộc sống. Quyết định ấy là dấu chấm hết cho một mối quan hệ đã kéo dài nhiều năm, và Mai không còn muốn chờ đợi một người đàn ông không biết trân trọng tình yêu của mình. 5 năm trôi qua kể từ khi Minh bỏ Mai. Và giờ đây, anh đã trở thành một trong những doanh nhân trẻ thành đạt trong ngành bất động sản. Minh sở hữu hàng loạt dự án lớn, tài sản khổng lồ và một cuộc sống sang trọng mà bao người ao ước. Dù vậy, anh lại cảm thấy trống rỗng. Trong khi những người bạn và đối tác ngưỡng mộ sự nghiệp của anh, Minh không thể che giấu cảm giác thiếu vắng điều gì đó thực sự quan trọng trong cuộc sống. Một buổi tiệc mừng khai trương dự án mới của anh được tổ chức hoành tráng, quy tụ những người thuộc giới thượng lưu. Minh ngồi ở bàn tiếp khách, tay cầm ly rượu vang, ánh mắt lạc lõng nhìn ra cửa sổ, nơi thành phố nhộn nhịp bên dưới. Tuy xung quanh anh là những người thành đạt, vui vẻ trò chuyện, nhưng Minh lại cảm thấy cô đơn. Anh không còn tìm thấy niềm vui trong những buổi tiệc xa hoa hay những lời khen ngợi về sự nghiệp của mình. Điều duy nhất mà anh cảm thấy thiếu thốn là Mai, người phụ nữ anh đã bỏ lại. Dù chưa một lần quay lại tìm cô, Minh không thể phủ nhận rằng sự vắng mặt của Mai đã để lại một khoảng trống lớn trong cuộc đời anh, một khoảng trống mà anh không thể lấp đầy bằng tiền bạc hay danh vọng. Trong lúc Minh đang chìm đắm trong nỗi cô đơn, ánh mắt lạc lõng giữa đám đông khách mời trong buổi tiệc, một bóng dáng quen thuộc đột ngột bước vào phòng. Không khí trong buổi tiệc bỗng trở nên tĩnh lặng, và tất cả ánh mắt đều đổ dồn về phía cửa. Minh giật mình, ngẩng lên nhìn và nhận ra đó là Mai, người phụ nữ mà anh đã bỏ lại cách đây 5 năm. Nhưng không phải chỉ có Mai, cô bước vào với 3 đứa trẻ, mỗi đứa khoảng 7, 8 tuổi. Chúng không chỉ giống Mai mà còn có những nét giống Minh đến lạ. Ánh mắt, sống mũi, thậm chí là cách cười của chúng đều phản chiếu rõ ràng những đặc điểm của Minh. Cảm giác sốc tràn ngập trong lòng Minh, khiến anh không thể thốt nên lời. Những đứa trẻ ấy là con của anh. Anh đứng sững lại, không thể tin vào mắt mình. Trong suốt 5 năm qua, anh không hề hay biết về sự tồn tại của chúng. Đột nhiên, cả không gian buổi tiệc như chìm trong sự im lặng, những lời chúc mừng, những câu chuyện xung quanh bỗng trở nên xa vời. Minh cảm thấy như mình vừa nhận ra một sự thật chấn động, một điều mà anh đã bỏ qua suốt quãng thời gian qua. Những đứa trẻ mà anh không hề biết, lại là phần quan trọng nhất mà anh đã đánh mất trong cuộc đời mình. Mai bước vào giữa đám đông, bình thản và tự tin, nhưng ánh mắt cô không hề có chút yếu đuối nào. Cô nhìn Minh, đôi mắt như đã trải qua quá nhiều tổn thương,
nhưng lại đầy kiên cường và trưởng thành. Dù trước kia Mai đã từng yêu anh hết lòng, giờ đây cô không cần sự chấp nhận của Minh nữa. Cô chỉ đơn giản là muốn anh nhận ra một sự thật mà anh đã bỏ qua quá lâu. Ba đứa trẻ là bằng chứng rõ ràng nhất về quá khứ mà Minh đã cố gắng vùi lấp, nhưng giờ đây chúng lại đứng đó, hiện hữu, là lời nhắc nhở về những quyết định sai lầm mà anh đã gây ra. Minh vẫn đứng đó, đôi mắt mở to đầy hoang mang, không thể tin vào sự thật mà chính mình vừa nhìn thấy. Ba đứa trẻ ấy, với những nét giống anh đến kỳ lạ, là con của anh. Trong khi cả sảnh tiệc vẫn im lặng, những lời xì xào bắt đầu lan ra. Mai bình thản bước đến gần, đặt ba đứa trẻ xuống. Cô đứng trước mặt Minh, ánh mắt không còn sự yếu đuối hay sợ hãi như trước kia. Lần này, Mai nhìn Minh một cách kiên định, đôi môi cô mấp máy, nhưng giọng nói lại rất nhẹ nhàng. Chúng là con của anh. Câu nói ấy như một cú sét đánh mạnh vào Minh, khiến anh không thể nào phản ứng kịp. Toàn bộ không gian xung quanh anh bỗng chốc tĩnh lặng. Những khách mời xung quanh, từ những đối tác quan trọng đến những người bạn thân thiết, đều quay lại nhìn Minh và Mai, ánh mắt của họ đầy ngạc nhiên, thậm chí có chút tò mò. Minh như bị đông cứng, tay cầm ly rượu vang vẫn run rẩy, nhưng không thể đưa lên miệng. Trong lòng anh, cảm giác tức giận và tội lỗi đang xen nhau một cách khó tả. Minh không thể hiểu được điều này. Mai, cô gái mà anh đã bỏ lại, giờ đây lại đứng trước mặt anh với ba đứa trẻ, và cô khẳng định chúng là con của anh. Những năm qua, Minh chưa một lần nghĩ rằng Mai có thể mang thai và nuôi dưỡng những đứa con mà anh chưa bao giờ biết đến. Anh luôn bận rộn với công việc và những mối quan hệ trong giới thượng lưu. Nhưng giờ đây, anh phải đối mặt với những hệ quả mà mình đã gây ra. Lòng anh dâng lên một cảm giác ân hận khôn tả, và Minh không biết phải làm gì trong khoảnh khắc này. Những đứa trẻ, mặc dù chưa hiểu hết sự việc, nhưng chúng là minh chứng cho một quá khứ mà Minh đã bỏ qua, một quá khứ mà giờ đây anh không thể quay lại để sửa chữa. Mai bước lên gần Minh, bước đi bình thản nhưng đầy tự tin. Ánh mắt của cô không còn chút yếu đuối, sợ hãi như trước kia, mà thay vào đó là sự kiên cường của một người phụ nữ đã trải qua nhiều đau khổ. Cô nhìn Minh, không cần phải nói gì thêm, nhưng trong lòng cô lại đang chất chứa tất cả những tổn thương mà cô đã gánh chịu trong suốt những năm qua. Mai bắt đầu kể lại câu chuyện của mình, về những ngày tháng cô đơn và đau khổ khi Minh bỏ rơi cô. Cô kể rằng sau khi Minh rời xa, gia đình anh không những không giúp đỡ, mà còn ép cô phải rời đi. Đe dọa cô sẽ phải trả giá nếu không biến mất khỏi cuộc đời Minh. Mai đã cố gắng liên lạc với anh nhiều lần, gửi thư, gọi điện, nhưng Minh chẳng hề quan tâm. Cô đã một mình mang thai và nuôi dưỡng ba đứa trẻ. Minh nghe những lời của Mai, cảm giác như tim mình ngừng đập. Anh không thể tin được vào sự thật này. Mắt anh mở to, nhưng không thể thốt nên lời. Anh giận dữ, nhưng cùng lúc, cơn hối hận bắt đầu dâng lên, cào xé anh từ bên trong. Minh nhận ra rằng anh đã bỏ qua quá nhiều cơ hội, để hận thù và sự kiêu ngạo chi phối cuộc sống của mình. Anh đến gần Mai, ánh mắt anh tràn ngập sự ân hận, nhưng cũng không thể che giấu được sự choáng váng. Trong khoảnh khắc đó, ba đứa trẻ chạy lại gần Mai, chúng cầm tay cô, ánh mắt ngây thơ nhưng lại khiến Minh cảm nhận rõ ràng rằng chúng thật sự là con của anh. Cả ba đứa trẻ giống anh đến kỳ lạ, và Minh không thể chối cãi sự thật đó. Cảm giác tội lỗi và hối hận như một tảng đá đè nặng lên lồng ngực anh. Khi đám cưới của Minh với Thanh, người yêu mới xinh đẹp và thông minh, đang đến gần, Mai quyết định không tham gia vào buổi lễ xa hoa ấy. Cô thẳng thắn từ chối lời mời mà Minh đã gửi, không phải vì cô không muốn nhìn thấy anh hạnh phúc, mà vì cô muốn anh nhận ra một điều quan trọng mà anh đã bỏ qua trong suốt quãng thời gian qua. Mai không đến để phá vỡ niềm vui của Minh, mà cô đến để nhắc nhở anh rằng trong cuộc sống, không phải sự thành công, tiền bạc hay danh vọng mới là điều quan trọng nhất. Chúng chỉ là những yếu tố ngoại vi, không thể mang lại hạnh phúc thực sự. Những gì mang lại ý nghĩa lâu dài chính là gia đình, tình yêu và trách nhiệm mà chúng ta dành cho nhau. Mai không mong Minh phải cảm ơn hay tha thứ cho cô. Những gì cô đã trải qua và những quyết định cô đưa ra trong quá khứ, cô không đòi hỏi Minh phải thay đổi để bù đắp cho những tổn thương. Nhưng cô hy vọng Minh sẽ hiểu rằng anh đã bỏ lỡ cơ hội quý giá nhất trong đời. Cơ hội làm cha và xây dựng một gia đình đầm ấm, nơi tình yêu và trách nhiệm luôn được đặt lên hàng đầu. Mai đã nuôi dưỡng ba đứa trẻ một mình, và cô không hối hận về quyết định của mình. Nhưng cô mong Minh nhận ra rằng, khi anh quay lưng với gia đình, anh đã bỏ lỡ một phần quan trọng nhất trong cuộc sống,
mà không có thành công hay tiền bạc nào có thể thay thế được. Sau khi xét nghiệm ADN và nhận được kết quả xác nhận 3 đứa trẻ là con của mình cảm thấy cả thế giới của mình sụp đổ. Anh không thể tin vào sự thật này, nhưng càng suy nghĩ, anh càng nhận ra rằng mình đã bỏ lỡ quá nhiều. Những năm qua, mình đã mải mê chạy đua với công việc và sự nghiệp, bỏ quên những gì quan trọng nhất trong cuộc sống. Được nhìn thấy những đứa trẻ mà anh không biết về sự tồn tại của chúng khiến anh bàng hoàng và day dứt vô cùng. Mình quyết định thay đổi. Anh từ bỏ công việc, những dự án lớn và tất cả những gì từng là mục tiêu quan trọng nhất trong cuộc đời anh. Anh nhận ra rằng công việc có thể đợi, nhưng thời gian bên gia đình là điều không thể nào lấy lại được. Mình bắt đầu dành thời gian chăm sóc và làm quen lại với 3 đứa trẻ. Mỗi ngày trôi qua, anh học cách yêu thương, chăm sóc chúng, những đứa trẻ mà anh đã bỏ lỡ trong suốt những năm qua. Anh học cách thay tã, pha sữa, đưa con đi học và đón con về sau giờ tan học. Mỗi khoảnh khắc bên chúng khiến mình nhận ra rằng những gì mình cần không phải là tiền bạc, danh vọng hay những chuyến công tác xa xôi, mà là tình yêu thương gia đình. Trong suốt thời gian này, mình cũng không quên cố gắng hàn gắn lại mối quan hệ với Mai. Anh biết rằng cô đã chịu đựng quá nhiều và không dễ dàng tha thứ cho anh. Tuy nhiên, mình không bỏ cuộc. Anh tìm cách sửa chữa những sai lầm, mong muốn chứng minh rằng anh có thể làm một người cha tốt và là một người bạn đời đáng tin cậy. Dù còn nhiều thử thách phía trước, nhưng mình đã tìm ra điều quan trọng nhất trong cuộc sống của mình, gia đình, tình yêu và trách nhiệm. Cuối cùng, sau những tháng ngày cố gắng thay đổi và hàn gắn mọi thứ, mình đứng trên lễ đường trong một đám cưới giản dị, nhưng đầy ý nghĩa. Không có những bữa tiệc xa hoa hay sự kiện rình rang, chỉ có Mai và 3 đứa trẻ đứng bên cạnh anh. Không khí trong khán phòng ấm áp và chân thành, những người bạn thân thiết và gia đình gần gũi là những người duy nhất chứng kiến khoảnh khắc quan trọng này. Mình nhìn vào Mai, cảm nhận được sự kiên cường và tình yêu mà cô dành cho anh suốt bao năm qua. Anh không còn là người đàn ông kiêu ngạo và lạnh lùng như trước, mà giờ đây là một người đàn ông biết trân trọng và yêu thương gia đình của mình. Lễ cưới này không chỉ là sự kết nối giữa Minh và Mai, mà còn là sự tái sinh của một gia đình đã bị đổ vỡ. Mình siết chặt tay Mai, ánh mắt anh đầy chân thành và ân hận. Anh hứa với cô, hứa rằng sẽ không bao giờ bỏ đi nữa. Cảm giác tội lỗi về quá khứ đã được thay thế bằng một niềm tin mới vào tương lai. Mình đã học được bài học lớn nhất trong cuộc đời, hạnh phúc không nằm ở những thứ vật chất, không phải là tiền bạc hay danh vọng, mà chính là gia đình, là tình yêu và trách nhiệm mà mỗi người phải gánh vác. Những đứa trẻ đứng bên cạnh, mắt sáng lên như thể chúng biết rằng đây là ngày mà tất cả mọi thứ thay đổi. Mình nhìn chúng, cảm nhận được niềm hạnh phúc và bình yên chưa từng có trong suốt những năm qua. Và trong khoảnh khắc đó, mình biết rằng anh đã tìm thấy điều quý giá nhất trong cuộc đời mình, một gia đình thực sự, nơi tình yêu và trách nhiệm được vun đắp mỗi ngày. Bài học của câu chuyện này là một bài học sâu sắc về sự thay đổi, trách nhiệm và giá trị của gia đình. Minh, một người đàn ông từng mải mê theo đuổi thành công và danh vọng, đã nhận ra rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở tiền bạc hay sự nghiệp, mà là trong tình yêu và gia đình. Qua những sai lầm và sự hối hận, anh học được rằng đôi khi chúng ta cần dừng lại để nhìn nhận lại những gì quan trọng nhất trong cuộc sống, và đôi khi những cơ hội lớn nhất lại đến từ những mối quan hệ gia đình mà chúng ta đã vô tình bỏ qua. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng tình yêu, sự tha thứ và trách nhiệm là những giá trị mà chúng ta cần trân trọng. Đó là nền tảng để xây dựng một cuộc sống hạnh phúc và bền vững. Đừng để công việc và tham vọng làm lu mờ đi những điều thực sự quý giá. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này gần gũi và ý nghĩa, đừng quên nhấn đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những câu chuyện đầy cảm hứng và bài học cuộc sống. Hãy chia sẻ câu chuyện này với những người xung quanh, vì biết đâu, nó sẽ là nguồn động lực để ai đó thay đổi và tìm lại hạnh phúc trong cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.